gia công lập trình CNC thành 2D. Các bạn mở, nếu các bạn có file mới các bạn mở file, tôi có một cái file mới thì tôi mở cái file mới ra. Ở cái ArcCam 2012 thì nó hơi khác cái ArcCam 2009. ArcCam 2012 thì nó sẽ định dạng được cái kích thước mà của chúng ta đang vẽ. Ví dụ như cái kích thước của tôi đang vẽ trong cái khung mà tôi đóng là 787 và 2220 mm thì nó sẽ nhận ra liền. Nhưng ở cái ArcCam 2009 thì nó khi mà bạn mở một cái file như vậy thì ví dụ mình định dạng ở trên kia là 2440, có nghĩa bằng khổ ván 2440 và cái chiều ngang này là 1220 thì nó sẽ ra như vậy. Còn chi tiết bạn vẽ thì nó sẽ nằm trong, còn nó lớn hơn thì nó sẽ lấn ra ngoài. Còn riêng ArcCam 2012 thì khi mà bạn nằm trong cái khổ của mặt bàn máy thì nó sẽ định dạng luôn cái kích thước mà chúng ta vẽ đóng khung. Tôi mở ra. Còn trường hợp chúng ta không muốn cái khung ấy, chúng ta muốn mở rộng ra thì vẫn được nha, mở rộng cái khung ra cũng được. Còn ở đây hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn về phần gia công toolpath, phần 2D ha, và phần Create Profile Toolpath. Thì ở đây là một cái bản vẽ rất là đơn giản, toàn bộ chi tiết được bày ra trên một cái khổ của một cái tấm cao su hay là tấm nhựa gì đó, là tấm nhựa cứng ha. Và tôi bây giờ tôi muốn cắt ra thành các chi tiết, tôi lập trình ra để đưa lên máy gia công chi tiết. Đầu tiên tôi phải hiểu được là những cái rãnh này nó cái khổ rộng là bao nhiêu. Khi chúng ta vẽ trên AutoCAD rồi chúng ta chuyển file ra thì chúng ta phải biết được là cái rãnh này là bao nhiêu. Chúng ta cắt ở đây, tôi để là nó tới cái rãnh này là 20 rồi. Rồi ở đây hầu như chúng ta chỉ sử dụng một công cụ, đó là Create Profile Toolpath để lập trình. Đầu tiên tôi sẽ chọn những cái mà tôi cần gia công trước, đánh trước đầu tiên á. Rồi chọn, các bạn nhấn Shift nha. Ví dụ như vậy, tôi bỏ Shift ra. Tôi bỏ Shift ra rồi tôi chọn vào Create Profile Toolpath. Ở đây là tôi muốn đánh cái vòng trong thì tôi để Inside. Độ sâu á thì ăn xuống là độ sâu mà toàn bộ cái phần mà ăn xuống á, tôi để 7. Do cái lỗ đó là cái rãnh đó là tới 20 rồi, thành ra tôi phải chọn cái mũi 16 thì nó ăn vòng trong đó thì sẽ đủ 20. Chút nữa các bạn sẽ xem. Đó, 16 thì cái thằng 16 này thì cái độ sâu ăn bước đầu tiên của nó là 2 ly. Nó chỉ ăn trong khoảng 2 ly, cao nhất là 2 ly trở xuống. Đó, cho đến hết cái phần tới cái mức 7 ly là nó ngừng lại. Nó như nhắc mũi lên. Cái phần clean và conversion là cái chiều quay khi cắt gọt, có nghĩa là cái mũi của mình quay thuận thì khi mà nó chạy nó cắt nó đi chiều thuận thì không bị ngược mũi. Tôi chọn là conversion. Đó. Các bạn chú ý một cái điểm nữa là cái Z làm việc. Cái Z làm việc ở đây á là cái Z an toàn là 20. Cái Z mà khi về hôm độ cao của mũi nó cũng là 20.
là 20 là Z an toàn, là khi mà nó nhấc làm xong rồi nhấc mũi lên là từ cái mặt ván cho tới mũi là độ cao là 20 mm. Còn Z an toàn là khi về tới cái điểm không cuối cùng của mũi á, thì nó cũng là độ cao 20. Tôi chọn độ dày vật liệu là 12. Độ dày vật liệu là cũng rất là quan trọng, có nghĩa là cái tâm của cái độ dày vật liệu nó nằm ở đây, có nghĩa là nó sẽ cắt bắt đầu từ điểm này đi xuống. Còn khi mà chúng ta để ở cái điểm này thì khoảng cách từ trên này, từ mặt cắt tới cái điểm trên, từ mặt cắt này tới cái điểm trên này, nó sẽ bỏ là 12. Thành ra là khi chúng ta muốn cắt bắt đầu là chạm cắt là phải ở điểm trên này, thì nó sẽ cắt vòng ngay từ đây xuống tới 70 là xuống tới đây. Cái độ dày của ván là từ điểm này tới điểm này là 12. Các bạn lưu ý nha. Rồi, cái phần name là cái phần đặt tên, chúng ta có thể đặt tên là gì cũng được. Tính toán, có hai chế độ tính toán ngay bây giờ, tính toán một lúc sau, tính toán một lát sau mình tính toán, mình không tính toán là nó sẽ tắt. Như vậy là tôi đã làm xong cái rãnh, cắt rãnh. Bây giờ tôi muốn coi cái rãnh này nó gia công có đúng không thì tôi phóng ngược lên, thì cái phần đi ăn của nó là đi vào trong. Cắt trong cái vòng này thôi. Đó, để chúng ta muốn xem được cái phần cắt nó như thế nào thì chúng ta sẽ vào Toolpath Simulation, đơn ăn sâu là 12, âm 12 là ăn sâu, độ dày của ván là 12. Đó, cái độ ăn sâu của nó chỉ có 7 thôi. Tiếp tục cắt cái phần làm trong này thì cũng cắt là nó đứt luôn. Các bạn cũng vẫn vào clip của đâu file Toolpath. Phần này tôi cũng cắt phần trong nên tôi lại đặt là inside, độ sâu là 12. Tôi không còn sửa nữa tại vì tôi đã định dạng ở cái phần độ dày. Tôi chọn mũi là mũi 4, mũi 6 thì cũng được. Thì cái lỗ này nó khoảng 7 đến 8 ly, thành ra tôi chọn mũi 6 cũng được. Đó, tôi cũng cho muốn nó cho quay theo cái chiều của tôi. Khi mà nó sẽ hiển thị độ dày ở đây luôn, cắt luôn mũi 4 này, mũi 4. Đó, khi mà tôi chọn mũi cắt á, thì nó sẽ nằm cắt vào trong này. Nếu như tôi chọn mà ra ngoài, tôi muốn cắt ra ngoài, tôi bấm đây thì nó sẽ bung ra ngoài. Các bạn lưu ý phần này nha, cắt phần trăm để đúng kích thước thì tôi bấm vào đây. Nếu kích thước của các bạn là kích thước bên ngoài thì các bạn chỉ cần chọn outside thôi, bấm ra, rồi ok, như vậy thôi. Đó. Bây giờ tôi mới chỉ hướng dẫn các bạn cái phần mà cắt ra ngoài này, muốn cắt đứt cái này luôn, đứt ra từng miếng một. Tôi chọn cái đó, mấy cái line mà cần cắt đứt. Phần này thì tôi cắt đứt ra bên ngoài, outside. Đó, cái độ sâu thì vẫn giữ nguyên, tôi chỉ có chọn mũi thôi. Đó, chọn mũi 4. Tôi chọn mũi 4.
bố. Thì nãy tôi cũng chưa giới thiệu các bạn cái phần mũi này, thì chúng ta đã định dạng sẵn cái độ sâu của mũi là 1.5, có nghĩa là mỗi một lần một vòng ăn của mũi là 1.5 cho tới hết 12 ly. Cái độ sâu cơ này là sâu tổng của 12 ly, thì nó sẽ tự động nhấc mũi lên và về vị trí không. Cái tốc độ làm việc của cái motor CNC là 20.000 vòng phút. Tốc độ bước này cả nó là một chiều quay thuận như tôi đang giới thiệu các bạn, có thể đặt tên. Ở phần này sẽ là cắt đứt bên ngoài nhé. Bây giờ tôi mới mở ra tôi coi. Đó, tôi sẽ chuyển sang 3D để cắt. Vẫn là nó cắt đứt rồi nha. Nó cắt đứt qua phía dưới này. Nó xoay. Đứt